Tôi là Mạc Vân, thanh tra cấp cao tổ trọng án quận Tây. Trong vòng 5 ngày, anh nghi ngờ mình bị theo dõi 2 lần, sau đó còn bị đe dọa đúng không? Tiếp theo đó thì gửi xác mèo cho anh Châu. Tôi thấy đây không phải là trò chơi khăm bình thường đâu. Anh đang giấu chúng tôi chuyện gì phải không? Tôi giấu cái gì? Anh tra thử là biết ngay có phải là trò chơi khăm hay không. Tôi là một công dân Hồng Kông, Trung Quốc, hàng năm nộp bao nhiêu tiền thuế. Tôi mời các anh lên đây uống ly trà, không được sao? Anh xem cổ phiếu đi, vẫn tăng suốt. Giờ còn 2 tiếng nữa là thị trường đóng cửa. Tôi thật sự không tin có ai lợi hại tới mức có thể giết được tôi. Căn cứ vào manh mối cho bằng chứng anh cung cấp cho chúng tôi. Theo kinh nghiệm của tôi, màn đe dọa này không phải là trò chơi khăm bình thường đâu. Chúng ta cứ ở đây với anh ta suốt 2 tiếng thế này à? Đợi đấy đi, chắc chắn có kịch hay để xem. Tên béo này căng thẳng như vậy chắc chắn có vấn đề. Được rồi, còn 15 phút nữa là thị trường đóng cửa. Xem thử thế nào rồi. Còn tăng 8 điểm. Đã bảo là trò chơi khăm rồi mà. Sếp Mạc, vất vả rồi, thật ngại quá. Wendy, pha chút trà tới đây cho sếp uống. Anh Châu đừng khách sáo. Thật ra chuyện cổ phiếu của anh tăng giá không liên quan đến tổ trọng án của chúng tôi. Nhưng anh báo cảnh sát nói nhận được xác mèo và bị đe dọa phải không? Nhưng anh lại khẳng định chắc nịch đây là trò chơi khăm. Hay thế này đi, anh theo anh em chúng tôi về ghi lời khai. Chúng tôi xong việc, còn anh thì thị trường đóng cửa được không? Được, vất vả rồi. Lúc đi mang theo con mèo chết kia nha. Này, làm cái trò quái gì vậy? Gọi cả team vào đây cho tôi đi. Dân. Nói đi. Sếp Châu, giá cổ phiếu công ty có biến động lạ. Các cổ đông đều gọi điện đến hỏi. Không cần cậu nói, tôi thấy rồi. Phải, tôi là A Châu. Hiện tại cổ phiếu của tôi liên tục bị bán tháo. Có thể ngừng giao dịch khẩn cấp giúp tôi không? Không được đâu, làm gì có chuyện muốn ngừng là ngừng. Đúng là giá cổ phiếu công ty anh có biến động, nhưng anh cũng đừng lo. Có lẽ chỉ vì thị trường điều chỉnh thôi. Bây giờ tôi chính thức hỏi anh, có phải anh hoặc cổ đông công ty anh đã phạm tội, dính líu đến án hình sự hoặc gian lận gì không? Gian lận gì? Hình sự gì? Nói, rốt cuộc có chuyện gì? Các cổ đông lớn chúng tôi đều nhận được email nặc danh nói sắp bóc phốt công ty chúng ta. Trà này mua ở đâu vậy, ngon phết đó. Bản thân anh đã làm gì, anh biết rất rõ. Cảnh sát Hồng Kông, Trung Quốc. Theo điều tra của chúng tôi, nếu muốn giảm giá cổ phiếu xuống 27 điểm trong thời gian ngắn, cần rất nhiều thời gian để làm được việc này. Cần dùng đến hàng trăm tài khoản, từ từ mua cổ phiếu này ở trên thị trường, rồi bán đổ bán tháo vào thời điểm nào đó. Mánh khóe xử lý này sẽ làm mất thêm nhiều thời gian và tăng độ khó. Lúc chúng tôi theo dõi các giao dịch cổ phiếu bất thường, thật ra tổ trọng án của chúng tôi nghĩ rất đơn giản. Chúng tôi chỉ muốn biết vụ án này có dính líu đến yếu tố hình sự không. Cảnh sát Mạc, anh nói vậy thì chẳng bằng anh trực tiếp ra lệnh cho cuộc điều tra tội phạm thương mại chúng tôi, bảo chúng tôi ra ngoài điều tra án xong thì thu thập mọi bằng chứng, rồi giơ hai tay cho anh phá án, có được không? Mọi người đều vì công việc thôi mà. Nhưng tôi không hiểu được một chuyện. Kẻ đứng sau làm vậy hình như không phải vì tiền. Nếu ai đó phạm tội không phải vì tiền thì chỉ có thể là vì bản thân hắn đã vô cùng giàu có.
Chúng ta đã mất bao nhiêu trong vụ này. Không thấm vào đâu với cậu đâu. Cậu chủ, đến giờ massage rồi. Thị trường đóng cửa giảm 19 điểm cũng đâu có nhiều lắm. 19 điểm còn không đủ à? Tốn công tốn sức như vậy là vì cái gì đây? Đại ca, chúng ta nên bắt tay điều tra từ đâu? Chắc chắn là chúng ta án binh bất động trước đã, giao cho Cục Điều tra Tội phạm Thương mại điều tra trước. Nếu họ tra ra dính đến yếu tố hình sự thì chắc chắn sẽ quay về tổ trọng án chúng ta, đúng không? Nên tôi nghĩ cứ đợi cho họ cung cấp tài liệu cho chúng ta trước là được. Không biết sếp Bạch có lỗ nhiều lắm không? Nghe nói anh ấy có mối quan hệ với công ty này. Hay là chuyển cậu đến Cục Điều tra Tội phạm Thương mại nhé. Cậu có thể điều tra thẳng sếp Bạch luôn. Chắc chắn cả này không phải vì tiền, nên chắc chắn hắn có ý đồ khác. 19 điểm không làm cho Châu Thời Văn chết được đâu. Đây chỉ là lời cảnh cáo. Vậy nên sắp tới chắc chắn hắn sẽ có hành động lớn hơn nữa. Anh thấy hôm nay sắc mặt của em cũng tốt, đúng không? Chân không thoải mái à? Anh xem thử. Không lý nào tuần trước chẳng phải phục hồi khá tốt rồi à? Là cái chân kia đúng không? Em nói sớm đi chứ. Đúng rồi, bên này cứng hơn. Em cũng tự biết mà. Em phải vận động nhiều hơn, biết không? Không thì sau này phải làm sao đây? Sếp Bạch gọi đại ca gấp, có vẻ rất nghiêm trọng đó. Sếp Mạc ở trong đó sẽ không sao chứ? Tôi nghĩ với mối quan hệ của họ có lẽ sẽ không sao đâu. Sếp Mạc chắc chắn không sao, sếp Bạch thì không biết. Muốn biết lắm hả? Hay là chuyển cậu đến Cục Điều tra Tội phạm Thương mại nhé? Giống quá đi. Đừng nghĩ chuyện này không liên quan đến chúng ta. Hiện tại Cục Điều tra Tội phạm Thương mại tiếp nhận điều tra. Nếu nói với người khác là họ cung cấp manh mối rồi chúng ta mới bắt người, thì tổ trọng án của chúng ta sẽ mất mặt lắm đó. Thì vụ án cũng phải có yếu tố hình sự, chúng ta mới nhúng tay được chứ. Tôi thấy chuyện này không đơn giản đâu. Tôi không cần biết, anh mau giải quyết cho tôi. Dân, thưa sếp.
Rảnh rỗi quá chị. Không cần làm gì cả. Theo sát vụ án Châu Thời Văn. Dân, thưa sếp. Tập đoàn Châu Thị trước nay danh tiếng rất ổn, cũng không có tin tức tiêu cực nào. Sao đột nhiên lại lộ ra nhiều phút như vậy chứ? Thực ra cũng không phải không có. Hình như tôi từng thấy ở đâu đó công ty của Châu Thời Văn gian lận, hình như còn hại chết người. Cô có chắc không? Những chuyện thế này không nói bừa được đâu. Phải đấy, cô từng thấy ở đâu? Nhớ kỹ xem. Anh mua vé rồi. Khoảng mấy giờ em tan ca vậy em yêu? Chắc anh sẽ xong việc đúng 8 giờ. Trang web gì vậy? Đây là một trang web công ích, tên Free. Rất nhiều người để lại lời nhắn trên này, kể lại những tội ác thật mà như giả. Cũng có những nạn nhân không được đối xử công bằng. Tổng hợp lại đây, xem đây là nơi trút giận. Có những người thú nhận mình làm chuyện trái với lương tâm. Tóm lại, những chuyện mà các thành viên ở đây tiết lộ hoặc đăng tải đều có mức độ tin cậy nhất định. Mọi người xem, phốt của công ty Châu Thời Văn có độ tin cậy lên đến 70%, xem như rất cao rồi đấy. Tối nay sắp xếp tất cả các vụ án và tài liệu trên trang web này cho tôi. Cô rảnh lắm hả? Suốt ngày xem mấy thứ vô bổ này. Xin lỗi, đêm nay anh phải tăng ca. Anh nghĩ chắc không kịp giờ xem phim rồi. Hai người sang bên đó, chuyển luôn cái máy tính kia đi. Để mấy thứ này trên bàn trước đã. Sếp Mạc, sao anh đến muộn quá vậy? Muộn lắm à? Chẳng sao. Anh làm việc của anh, tôi làm việc của tôi. Anh dâu, anh không sao chứ? Anh dâu, tôi nghĩ chắc chắn anh rất căm ghét kẻ đâm sau lưng anh. Chẳng bằng anh hợp tác với tổ trọng án chúng tôi. Họ phá án chậm, chúng tôi năng suất cao. Được. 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 Cảm ơn đã hợp tác. Minh Đăng, Huyền Hồng xã. Mọi người chú ý, sắp ra địa chỉ của trang này. Mọi người chuẩn bị đi, chúng ta hành động ngay. Tổ trọng án quận Tây, cho hỏi anh có phải là chủ nhà không? Phải.
Chúng tôi nhận được manh mối, mong anh hỗ trợ điều tra một vụ án. Phiền anh mở cửa ra. Được, đợi chút. Xô cửa đi. Đừng chạy. Còn chạy nữa à? Nằm yên. Thả tôi ra. Thả tôi ra. Gọi sếp hạt nhanh lên. Gọi xe cấp cứu. Giết sạch kẻ xấu, thầy trời hành đạo. Giết sạch kẻ xấu, thầy trời hành đạo. Giết sạch kẻ xấu, có tiền thưởng. Còn có giải thưởng. Thế nào? Hắn có phải là người lập trang web không? Tôi nhìn là đã biết ngay đầu óc cả có vấn đề rồi. Có một chuyện có thể chứng thực, đó là người chúng ta muốn tìm phải có đồng thời mười mấy thân phận đang gây án. Sắp tới mọi người sẽ vất vả đấy. Nhìn tôi làm gì? Làm việc đi. Gọi tôi dậy dội như vậy có chuyện gì? Cậu chủ, cậu bình tĩnh nhé. Tuyệt đối đừng kích động. Đi theo tôi. Có tin tốt. Khiết Nhi. Khiết Nhi. Khiết Nhi. Em có nhận ra anh là ai không? Cô ấy mới tỉnh thôi. Đừng có nói nhiều quá. Vậy có phải là cô ấy ổn rồi không? Cảm ơn chú Trí. May mà có chú. Năm xưa tôi yêu cầu chú rời khỏi giới y học đến giúp tôi. Tôi biết quyết định này khiến tôi sẽ trở thành kẻ mang tội với xã hội. Sao cậu lại là kẻ mang tội được chứ? Chẳng phải là cậu luôn xem mình là chúa cứu thế sao? Ở đây có nhiều vụ án thế này, sao chúng ta tra hết được? Oanh Oanh, trang web này là sân nhà của cô. Tôi muốn cô phân lại tất cả vụ án, xem những vụ nào thuộc tài chính, những vụ nào thuộc hình sự, những vụ nào thuộc hận thù cá nhân, tách riêng hết ra, sau đó tìm người, lọc một lượt tất cả bình luận của thành viên. Bình luận cực đoan, mang ý thù hằn, trả thù cá nhân thì phải chú ý hơn. Quan trọng nhất là liên hệ phòng ban mạng viễn thông. Phải tra địa chỉ IP của tất cả các thành viên. Nếu phát hiện ai cố tình giấu địa chỉ IP thì đó là mục tiêu truy xét hàng đầu của chúng ta, được chứ? Vâng, thưa sếp. Lại phải tăng ca rồi.
Xem ra tối nay anh không xem phim được. Hay là em đá anh luôn đi rồi tìm ai đó rảnh rỗi. Tôi vẫn còn ngày phép, nhường cho cậu nhé. Cảnh sát Hồng Kông Trung Quốc, Trung tâm báo án 999 xin nghe. Chồng tôi mất tích cả ngày rồi. Anh có chút chuyện phải ra ngoài. Tối nay sẽ về hơi muộn, em nghỉ ngơi sớm nhé. Yên tâm, anh làm xong việc sẽ về thăm em ngay. Chú Trí sẽ chăm sóc cho em. Năm năm trước, khu dân cư Lạc Thiên từng xảy ra vụ án cọc ngắn. Khi đó vụ án này gây xôn xao rất ầm ĩ, vì cả tòa nhà đều sập, khiến rất nhiều người thương vong. Tôi nghĩ những người mất tích đều liên quan đến vụ án cọc ngắn. Ở trên trang web Free, vụ án cọc ngắn này và vụ án tài chính trước đó xuất hiện cùng lúc. Sếp Mạc, vậy ý của anh là gục án điều tra. Nếu không sai thì rất có khả năng chúng ta sẽ tìm ra người dơi tự cho rằng mình đang thay trời hành đạo. Quả thực trang web này đang mong đợi anh hùng như vậy xuất hiện, nên nó mới trở nên hot thế. Tôi không cần biết động cơ của hắn là gì. Trong chế độ tư pháp của chúng ta, người dơi không thể tồn tại. Nhưng nó cũng đưa ra một điểm quan trọng. Nếu người dơi này tiếp tục gây án thì đồng thời nó cũng nói lên rằng khả năng chấp pháp và pháp chế của lực lượng cảnh sát Hồng Kông Trung Quốc của chúng ta tồn tại lỗ hổng. Có phát hiện. Mọi người đến xem này. Có người lại bình luận về vụ án cọc ngắn ở trên Free. Những đối tượng có liên quan đã bị trừng phạt nghiêm khắc. Vụ án cọc ngắn. Thông báo cho bộ phận an ninh mạng tìm ra địa chỉ IP của hắn. Để tôi báo với sếp Mạc. Xem thử tên này có bình luận nào khác không. Đây là tài khoản mới đăng ký. Tôi đã vào trang cá nhân của hắn, kiểm tra rồi. Trừ câu trả lời này ra, không còn lịch sử hoạt động nào khác.
Đội trinh sát số 2. Thực ra buổi tối xuất hiện ở công viên cũng không có nghĩa là đối tượng phạm tội. Cậu là cảnh sát, tra án ấy à? Trượt giá quan trọng lắm đó. Sếp nói rồi, hắn đeo khẩu trang, lén là lén lút. Hơn nữa vừa gọi điện đã chạy ngay, còn không phải là tự chột dạ à? Người này xuất hiện ở nơi sập nhà trước kia. Chuyện xảy ra bao nhiêu năm rồi, còn quay lại hồi tưởng làm gì? Sâu nặng đến vậy sao? Nhưng cũng không loại trừ tên này có quan hệ gì đó với nạn nhân trong vụ sập nhà năm xưa. Đây không phải là việc quan trọng nhất với chúng ta hiện tại, mà giờ quan trọng nhất là tìm được tung tích của 8 người mất tích kia. Đúng rồi, tìm người giúp tôi liên hệ với sở địa chính và sở dịch vụ thoát nước. Tôi cần bản đồ quy hoạch và bản đồ phân bố nước ngầm trong vòng bán kính 2 km quanh công viên Hòa Thành. Dân thưa sếp. Đây là đâu? Tôi xem thử. Theo tài liệu Atlas Cục Đất đai cung cấp, có lẽ chỗ này là một hang động khoảng 10.000 thước. Ý của cậu là hang động này nằm ngay dưới công viên Hòa Thành, phải không? Đúng vậy. Vậy tức là tòa nhà trước kia bị sập ở ngay bên trên. Thảo nào lại xảy ra vụ án cọc ngắn. Muốn lấp hang trống lớn như thế tốn không ít tiền, hơn nữa còn là một dự án lớn. Mấy nhà phát triển này bất lương thật. Thông báo cho các phòng ban, rất có khả năng 8 người mất tích đang ở trong hang động này. Rõ, rõ. Anh làm gì vậy?
Dừng xe. Bây giờ cục diện thành ra thế này. Hay quá nhỉ. Lên cả trang nhất A1 rồi. Giới truyền thông dùng từ coi trời bằng dung để nói về tội phạm này rồi đó. Trước kia anh đã nói các vụ án tài chính kia và 8 nạn nhân của vụ án cọc ngắn là cùng một kẻ gây ra. Nếu không bắt được hắn, đừng nói gì anh, đến tổng cảnh ty tôi đây cũng không giữ được cái ghế của mình. Anh yên tâm đi, tôi đã nắm được rất nhiều manh mối, sẽ bắt được người nhanh thôi. Anh cần bao nhiêu ngày? 10 ngày được không? Ok. 1 tuần tôi còn chơi nhiều nữa là. Đã tìm được lại xe cấp cứu bị cướp, nhưng nghi phạm không để lại bất cứ manh mối gì. Tại sao hắn mạo hiểm lớn như vậy để quay lại? Vì hắn vẫn chưa gây án xong. Trong vụ án này 7 người bị cắt cụt tay chân, ai cũng chết vì vết thương nhiễm trùng. Gã tội phạm này trả thù vụ án cọc ngắn bằng việc cắt cụt tay chân. Chỗ này của hắn thực sự không đơn giản đâu. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm thế nào? Các cậu ra giúp tôi xem, trong vụ sập nhà có bao nhiêu người sống sót. Mỗi một người sống sót đều là đối tượng điều tra của chúng ta. Tin khẩn, tai nạn giao thông liên hoàn trên đỉnh núi. Vào trưa hôm nay, trên đường cao tốc hành lang quận Đông Hồng Kông, Trung Quốc đã xảy ra tai nạn liên hoàn. Nguyên nhân chính do kẻ xấu cướp xe cấp cứu, đồng thời ném bệnh nhân trên xe cấp cứu ra khỏi xe, gây tai nạn liên hoàn. Bệnh nhân bị ném ra khỏi xe cấp cứu là một trong những người phụ trách chính gây ra vụ án cọc ngắn năm xưa. Mạc Vân, thanh tra cấp cao tổ trọng án, tôi muốn cô giúp tôi tìm một số tài liệu người sống sót trong vụ án cọc ngắn khu dân cư Lạc Thiên năm 2013. Dân, anh cho tôi danh sách trước, tôi cần thời gian để tìm. Phòng khám, những người trong danh sách anh vừa đưa cho tôi đều đã lần lượt bình phục và xuất viện, nhưng có một người khá đặc biệt. Cô ấy tên là Châu Khiết Nghi. Lúc đó cô ấy là người thực vật. Về sau có người nộp đơn xin đón cô ấy ra khỏi bệnh viện. Lúc đó trong mắt đội ngũ y tế chúng tôi, đây là một người đàn ông rất tốt bụng, cũng rất đẹp trai. Rất nhiều nữ nhân viên y tế đều nói đùa, nếu có người đàn ông tốt như vậy chăm sóc cho mình, có thành người thực vật cũng bằng lòng. Gộp án điều tra, nếu không sai thì rất có khả năng chúng ta sẽ tìm ra người dơi tự cho rằng mình đang thay trời hành đạo. Nơi này, cả nơi này nữa, đi theo tuyến đường này không có vấn đề gì chứ? Tổ trọng án quận Tây, chào anh sếp Mạc. Tôi còn chưa tự giới thiệu mà. Vụ cướp ngân hàng Phúc Sinh năm 1998, vụ bắt cóc người giàu nhất Hồng Kông Trung Quốc năm 1999, vụ giết người hàng loạt phố Mã Long năm 2003, vụ buôn bán ma túy hoàng đế của trùm ma túy số 1 châu Á năm 2007. Cậu ra nhiều tài liệu của tôi như vậy là người hâm mộ tôi sao? Xem như là vậy đi. Sếp Mạc, sao anh rảnh rỗi đến thăm người hâm mộ nhỏ bé
như tôi vậy. Vì dạo này an ninh không tốt lắm, lo cho những người giàu có như cậu, nên muốn nhắc nhở các cậu cẩn thận hơn. Thật ra người giàu các cậu thích đi chơi ở đâu? Đã bao giờ thử nửa đêm đi dạo ở công viên Hòa Thành không? Công viên Hòa Thành là công viên sinh thái rất nổi tiếng ở Hồng Kông, Trung Quốc. Lúc rảnh rỗi đi dạo ở đó cũng chẳng có vấn đề gì. Nhưng thường thì tôi không có thói quen này. Không có chuyện gì chứ, sếp Mạc? Dạo này xảy ra một vụ bắt cóc và gây thương tích tàn bạo. Tôi nghi ngờ có liên quan đến vụ án cọc ngắn nhiều năm trước. Trong đó có một nạn nhân tên là Châu Khiết Nghi. Theo tài liệu cho thấy, sau tai nạn cô ấy trở thành người thực vật. Về sau có người đón cô ấy đi. Người nộp đơn xin chính là cậu. Tôi muốn hỏi cậu vào tối ngày 19 tháng 11, cậu ở đâu, đã làm gì? Theo luật pháp Hồng Kông Trung Quốc, cậu cảnh sát này, cậu không có bằng chứng. Thêm vào đó luật sư của cậu Hồ không có mặt ở đây. Cậu ấy không cần trả lời bất cứ câu hỏi nào của cậu. Lần sau tôi nhất định sẽ mang đầy đủ toàn bộ bằng chứng rồi đến tìm cậu. Sếp Mạc, có rảnh thì hỏi thăm sếp Bạch hộ tôi. Cảm ơn nhé. Anh có ý này. Em vừa mới tỉnh lại, chắc chắn rất muốn ăn những món em thích ăn nhất nhỉ? Bây giờ anh sẽ nói vài món trước kia em rất thích ăn. Nếu anh nói đúng thì em gật đầu. Anh sẽ nấu cho em ăn, được không? Trứng chiên xá xíu. Dạo này anh đang làm gì? Cuối cùng em cũng nói được rồi. Khiết Nhi, thật tốt quá. Tin tức. Em nhìn thấy tin tức trên TV rồi. Là về vụ án cọc ngắn. Tin tức gì? Bây giờ anh chẳng mấy khi xem tin tức. Anh còn chẳng biết là có thật hay không. Em nghe nói này, khó khăn lắm em mới được tỉnh lại, còn nói chuyện được. Quan trọng nhất là phải giữ sức khỏe thật tốt. Đừng nghĩ ngợi gì. Chưa biết chừng một thời gian nữa em còn có thể đi lại được đấy. Nghe lời anh đi, Hoàng nhé. Có người tên Hồ Minh Tổ nói là biết anh. Hồ Minh Tổ? Không quen. Tôi thường phỏng vấn trên TV, ối người biết tôi. Nếu phán đoán không sai, cứ tiếp tục đi theo lối suy luận này. Chữ cái đầu tiên trong vụ án tiếp theo là E, đúng chứ? Phiền mọi người tìm hết những từ vựng bắt đầu bằng chữ E. Tuyển cử kinh tế.
Bạn trưng bày mẫu tin thưởng thức cho cư dân. Chào cô, tôi là cảnh sát. Cô là giáo viên ở đây phải không? Có vài chuyện cần anh hợp tác điều tra. Dạo này có đối tượng khả nghi nào xuất hiện không? Ai chị? Tổ trọng án quận Tây. Ông còn nói là không có báo cảnh sát. Cho hỏi hiệu trưởng Lý Thắng An có nhà không? Mạc Vân, thanh tra cao cấp. Tôi đâu có báo án. Sếp Bạch bảo các cậu đến sao? Gần đây xảy ra vụ án hình sự trả thù. Theo thông tin từ những người chỉ điểm và qua điều tra, chúng tôi có lý do tin rằng ông là một trong số các mục tiêu. Hay là chúng ta nói với họ luôn đi. Con gái tôi bị bắt cóc rồi. Alo, hiệu trưởng, phát hiện có bom ở trường, muốn nổ chết con gái ông. Sếp Mạc, thế nào rồi? Phía cỡ bom có báo cáo chưa? Để tôi hỏi thử. Tên khốn này vô duyên vô cớ nhắm vào nhà tôi. Bây giờ con gái tôi bị bắt cóc, còn nói là muốn nổ chết nó. Nếu con gái tôi có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ kéo cậu chết chung. Hàng năm chủ tịch Châu quyên bao nhiêu tiền cho quỹ trường, tôi giúp cậu kiếm bao nhiêu tiền, cậu đừng có quên. Thế nào rồi đàn anh? Sếp Mạc, đã kiểm tra rồi. Trong đó có ít nhất 5 bom hẹn giờ C4. Còn khoảng 10 phút nữa là bom nổ. Tôi và các anh em đều không chắc chắn có thể gỡ được hết bom trong thời gian ngắn như vậy. Tôi đề nghị mọi người sơ tán ngay. Sếp Mạc, cậu không thể đi. Con gái tôi vẫn còn ở trong đó. Ông Lý, đừng kích động quá. Tôi mong ông hiểu rõ. Chúng tôi phân công rất rõ ràng. Chuyên gia gỡ bom nói phải sơ tán, tổ trọng án chúng tôi cũng phải chịu. Ông Lý, ông cũng phải sơ tán đi. Sếp Mạc, tôi mấy chục tuổi rồi mới có được một mụn con gái. Ông Lý, tôi biết, nhưng mà sếp Mạc, tôi cầu xin cậu. Đứng lên trước đã đi. Làm ơn, đừng làm vậy được không? Đừng làm vậy. Ông Lý, tôi cầu xin cậu. Ông như thế này khó xử lắm. Tôi cầu xin cậu đấy. Đàn anh, chỉ còn 10 phút nữa phải không? Chỉ còn 9 phút. Chỉ còn 9 phút thôi ông Lý. Cậu xin cậu. Đừng làm vậy, hiệu trưởng Lý, cậu xin cậu.
Không sao, không sao cô bé. Đừng cựa quậy, đừng cựa quậy. Không sao, không sao, đừng có lo, sẽ nhanh thôi. Đừng cựa quậy. Không phải kẻ bắt cóc muốn cho nổ cô bé này đâu. Đi đi. Đi đi. Đi. Đi đi. Đi. Cảnh sát Hồng Kông, Trung Quốc. Gã thầy giáo kia đúng là cầm thú. Học sinh tiểu học cũng không tha. Cô sao chị? Loại cầm thú này đúng là có chết cũng chưa hết tội.
Nhưng khó tin nhất là bê bối kiểu này lại có thể được giấu nhẹm ngay dưới hệ thống tư pháp tự xưng là công bằng chính trực của Hồng Kông Trung Quốc. Tôi nghĩ ra một chuyện. Nếu muốn trả thù một người thì nhất định phải làm hại người mà kẻ đó yêu thương nhất. Nên tôi chắc chắn hôm đó cả khốn kia nhất định có mặt tại hiện trường. Vì cảnh tượng hắn mong đợi nhất chính là Lý Thắng An quỳ xuống nhận lỗi. Vì vậy phiền mọi người mau chóng tìm video giám sát ở quanh trường học. Dừng. Phát lại. Ok. Chậm lại. Chậm lại. Đúng rồi, chậm lại. Chậm lại. Đúng rồi. Dừng. Được rồi. Nhìn thấy không? Chính là người này. Người này anh từng gặp hắn rồi sao? Sao lại chắc chắn là hắn? Trong toàn hiện trường nổ bom, mọi người đều đang tìm chỗ trốn. Hắn vẫn rất bình tĩnh. Hơn nữa hắn đóng giả phóng viên, đứng trong đám phóng viên mà lại không chụp ảnh. Nhìn thấy chưa? Tay còn đút túi. Mọi người đoán xem lúc đó hắn đang làm gì? Trời, lẽ nào hắn đang nhấn bom điều khiển từ xa? Phóng to lên cho tôi, phải rõ nét vào. Thế này có đủ không? Ok, đủ rồi. Chụp ảnh màn hình gửi cho tôi. Cảm ơn. Sếp Mạc quay lại rồi. Sếp Bạch, biết được tung tích Hồ Minh Tổ rồi. Tôi muốn xin lệnh truy nã. Tránh đường, tránh đường. Đại ca, máy tính của cả sở cảnh sát đều bị hacker xâm nhập rồi. Màn hình hoàn toàn thông tin về Hồ Minh Tổ. Họ tên Hồ Minh Tổ. Alo. Cậu muốn thế nào? Tôi luôn nghĩ mục tiêu cuối cùng là gì? Freeze. E cuối cùng có nghĩa là gì? Thì ra nó có nghĩa là tư pháp. Hắn muốn khiêu khích pháp trị của Hồng Kông Trung Quốc chúng ta. Hắn tưởng hắn là người dơi thật à? Mục tiêu tiếp theo của hắn là anh. Tại sao là tôi? Tôi cũng muốn biết. Anh có thể nói cho tôi nghe không? Hai người có quan hệ gì? Tại sao hắn luôn nhắm vào anh?
Người đã chết cả rồi. Thật không ngờ con trai anh ta vẫn tìm được tôi. Chị dâu, bảo chồng chị đừng lắm chuyện, nhận nó đi. Tôi sẽ không lấy số tiền này đâu. Chồng tôi càng không. Làm phóng viên thì có gì hay, khiến mình ra nông nổi này. Còn lái xe kia say rượu, bảo mẹ quá con cô biết làm sao đi. Em có thể đi lại nhanh như vậy sao? Chú Trí đâu? Chú Trí ra ngoài rồi. Cảm ơn anh. Bao nhiêu năm nay vẫn luôn nhớ sinh nhật của em. Chuyện này có gì mà phải cảm ơn. Sao lại không nhớ sinh nhật em được? Em đấy, bây giờ mới đi lại được. Đừng có đi lại lung tung. Chú Trí lại đi vắng, nhỡ té ngã thì sao đây? Anh lo em gặp bất trắc, hay lo rằng em phát hiện ra phòng làm việc của anh giấu dưới hầm? Tại sao anh lại thành ra thế này? Tất cả bọn họ đều đáng tội. Anh làm như vậy có khác gì họ đâu. Họ phạm tội thì nên chịu sự phán xét của pháp luật. Anh làm như vậy sẽ chỉ càng sai thêm sai. Pháp luật, đợi pháp luật phán xét. Anh sắp đặt suốt 5 năm nay mới đợi được hôm nay. Em cũng vì gã súc sinh này mới ngủ say những 5 năm. Nếu anh không sắp đặt những chuyện này, liệu có ai biết được tội ác của họ đây? Vậy anh nghĩ anh làm như thế là đại diện cho công lý sao? Anh sẽ chỉ trở thành kẻ giết người hàng loạt mà thôi. Thậm chí tội ác của anh còn không thể tha thứ hơn mấy người đó. Anh hiểu rất rõ anh trở thành cái gì. Kết quả như thế nào, người đời sẽ tự phán xét. Nhưng ít nhất hôm nay vẫn còn có người hỏi, rốt cuộc công bằng đã đi đâu? Em nghỉ ngơi sớm đi. Trung tâm báo án 999 xin nghe. Chúc ngủ ngon. Chính cô báo cảnh sát đúng không? Dân xếp mặt. Cảm ơn cô đã hợp tác với cảnh sát. Dưới hầm có rất nhiều thứ. Cô ghi lời khai của cô ấy. Chúng ta xuống dưới lục soát bằng chứng.
Lần này lại chẳng thăng quan phát tài ấy chứ. Cậu làm gì đó? Làm việc đi. Ghi lời khai đến đây là xong. Cô hôn mê 5 năm. Bạn trai cô đã chăm sóc cô 5 năm. Nhưng cô lại chủ động tố cáo anh ta. Nếu cảnh sát bắt được anh ấy, cho dù anh ấy có ngồi tù 10 năm, 20 năm, thậm chí là 30 năm, anh ấy vẫn có thể làm lại cuộc đời. Tôi vẫn sẽ đợi anh ấy. Nhưng hiện giờ anh ấy đi trên con đường không thể quay đầu. Nếu tôi không ngăn anh ấy lại, anh ấy sẽ chết chắc. Hơn nữa sẽ có thêm càng nhiều người chết. Nói đi. Chào sếp Mạc. Cậu có biết cả Hồng Kông Trung Quốc đều đang tìm cậu không? Cậu không đi được đâu. Đi. Ai nói tôi muốn đi? Anh phải hiểu cho rõ. Hiện tại là tôi đi tìm anh. Cậu dám đến tìm tôi không? Anh nhìn phía sau đi. Đi theo xe tôi. Đứng im. Bây giờ tôi chính thức bắt giữ cậu. Cậu có quyền giữ im lặng, nhưng những lời cậu nói sẽ trở thành bằng chứng trước tòa. Tôi biết rõ. Nhưng tôi dám chủ động gọi anh ra đây. Chắc chắn tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ rồi. Chi bằng nghe tôi nói vài câu trước. Hiện tại sự thật mà Ủy ban độc lập chống tham nhũng, cảnh sát, giới truyền thông, thậm chí đông đảo cư dân mạng muốn biết đều đang nằm trong tay tôi. Bạch Bân, anh em tốt của anh, đã nhận hối lộ 50 triệu tệ. Ngày mai tôi sẽ mang bằng chứng đến Ủy ban độc lập chống tham nhũng. Tôi biết cậu muốn làm gì. Cấp trên của tôi phạm tội, đương nhiên anh ta sẽ chịu trừng phạt bởi pháp luật Hồng Kông Trung Quốc. Nhưng cậu tự ý trừng phạt anh ta chỉ là tẩu hỏa nhập ma, cậu biết không? Tôi nghĩ anh phải hiểu cho rõ, sếp Mạc. Hiện tại kẻ tẩu hỏa nhập ma không phải là tôi, mà là anh em tốt của anh, Bạch Bân. Anh có biết lực lượng cảnh sát có bao nhiêu con sâu làm rầu nồi canh không? Nếu thực sự có thể trừng trị Bạch Bân bằng pháp luật, tôi và anh đã không đứng ở đây rồi. Tôi và anh quen thân bao năm nay. Anh có thể thành thật với tôi không? Đến giờ anh còn giấu tôi chuyện gì? Đến tận bây giờ anh vẫn không hiểu. Đây chính là khác biệt giữa anh và tôi. Tại sao tôi có thể ngồi lên cái ghế này, còn anh thì không? Anh tưởng những gì giới truyền thông nói đều là đúng sao? Đằng sau đó không ai quan tâm hắn rơi nước mắt vì ai cả. Tôi sẽ không sợ gã hò hồ đe dọa đâu.
Lực lượng cảnh sát Hồng Kông Trung Quốc nằm trong tay tôi. Tôi có cách nhất định sẽ bắt được hắn. Chuyện đến nước này mà anh vẫn muốn dùng quyền lực của anh và lực lượng cảnh sát để che đậy tội ác của anh từng gây ra. Anh tưởng rằng anh có thể coi trời bằng dung, một tay che trời thật sao? Anh có biết Hồng Kông Trung Quốc vẫn còn một ban ngành có thể xử anh không? Ủy ban độc lập chống tham nhũng. Chức trách của Ủy ban độc lập chống tham nhũng chúng ta là bảo vệ công bằng chính trực của xã hội pháp trị Hồng Kông Trung Quốc chúng ta. Bất cứ ai lợi dụng chức quyền để trục lợi cá nhân đều là đối tượng chúng ta cần tấn công. Gần đây, Ủy ban nhận được tố cáo nặc danh. Trong cảnh sát Hồng Kông Trung Quốc có người theo nghề hơn 20 năm. Trong thời gian đó đã lợi dụng chức quyền để tham nhũng hối lộ, hơn nữa còn thu lợi phi pháp lên đến hàng chục triệu tệ từ nền tảng tài chính nào đó. Ngoài ra còn liên quan đến nhiều vụ án mạng không rõ danh tính. Rốt cuộc là ai mà có quyền lớn đến thế? Tổng cảnh ty quận Tây Bạch Bân. Các chị có chuyện gì? Cao Đạo Vinh, điều tra viên chính của ACIC. Này, chúng tôi nghi ngờ Bạch Bân, cán bộ cảnh sát cấp cao phạm tội tham nhũng, nhận hối lộ. Xin hãy hỗ trợ chúng tôi điều tra. Tham nhũng. Anh không bị gì đấy chứ? Bằng chứng đâu? Đây là sở cảnh sát, anh biết chứ? Văn phòng tổng cảnh ty. Tìm sếp Bạch sao? Anh ấy đi vắng rồi. ICAC đến bắt người thật à? Xem ra đã đủ bằng chứng rồi. ICAC gì? Bắt ai? Sếp chúng ta thê thảm thật rồi. Là anh em với anh ta bao nhiêu năm, còn luôn tin tưởng bảo vệ anh ta. Trước kia bố tôi bị cảnh sát tham nhũng hại chết. Vì vậy tôi mới quyết chí muốn làm cảnh sát tốt. Không ngờ sếp Bạch lại là người như vậy đó. Nói đi. Sếp Bạch, lúc nãy người của ICAC đã đến bắt sếp Bạch, nhưng cả hôm nay hoàn toàn không thấy bóng dáng anh ta. Chúng tôi nhận được tin báo từ người dân, hình như anh ta bị đe dọa bằng súng ở nhà. Bây giờ tôi đến nhà nấy xem ngay. Cậu lập tức thông báo chi viện. Rõ. Sếp Bạch. Lúc tôi còn bé, sau khi nhìn thấy Bạch Bân ở nhà, lần đầu tiên tôi cảm nhận được sự xấu xí của bản tính con người. Thì ra có những kẻ thực sự có thể gian ác đến vậy. Cho dù khiến cả nhà tôi tan nát, cũng không ai biết.
Thật ra tôi thực sự rất tin tưởng, rất mong mỏi Bạch Bân sẽ bị pháp luật trừng trị. Vậy nên tôi đợi. Tôi đợi mãi, nhưng kết quả thì sao? Hắn chẳng bị gì. Sếp Mạc, tôi biết anh là cảnh sát tốt. Hôm nay tôi đã bước vào đây thì chưa từng nghĩ đến chuyện từ bỏ.